Thế giới hôm nay xin được chào các bạn. Suốt những năm tháng ngồi trên ghế nhà trường, có khi nào bạn ngất ngây với vẻ đẹp của thầy giáo, cô giáo của mình không? Chắc là có đúng không nào? Nhưng không biết các cô giáo của các bạn có xinh đẹp bằng những cô nàng gõ đầu trẻ mà chúng tôi sẽ giới thiệu trong video hôm nay. Với khuôn mặt xinh xắn, phong cách ăn mặc độc đáo, sự trẻ trung, năng động, các cô nhanh chóng thu hút được sự chú ý của học sinh và cư dân mạng. Nếu được học trong lớp với những cô giáo xinh đẹp thì chắc hẳn học sinh nào cũng sẽ trở nên ngoan ngoãn hơn, nhất là những bạn nam hay quậy phá. Nếu tò mò về mức độ xinh đẹp của các cô giáo mà chúng tôi vừa nói, các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 7 cô giáo xinh đẹp Việt Nam mà bất cứ học sinh nào cũng muốn theo học. Các bạn nam của chúng ta đừng rời tầm mắt khỏi màn hình nhé. 7. Bùi Thúy Ngân. Vị trí thứ 7 chính là cô nàng 9X Bùi Thúy Ngân, một trong những giáo viên trẻ nhất của trường tiểu học Tân Định, Hà Nội. Ngay từ đầu thì cô nàng vẫn là một cái tên vô danh tiểu tốt, cho đến khi một status của một phụ huynh đưa con đến trường nhập học và bị ấn tượng bởi cô giáo quá xinh xắn. Thế là dân mạng đã mở cuộc tìm kiếm thông tin về cô giáo trẻ. Vậy là Thúy Ngân trở nên hot rần rần trên mạng. Và cô giáo đẹp nhất Vịnh Bắc Bộ cũng được ghi tên trên bảng phong thần những cô giáo đẹp nhất Việt Nam. Ngân cho biết mình đến với nghề gõ đầu trẻ rất tình cờ, dự định học kế toán, làm ngân hàng hoặc kinh doanh. Tuy nhiên do thiếu 0,5 điểm đại học nên theo tư vấn của mẹ cũng như truyền thống gia đình, cô vào cao đẳng sư phạm Hà Nội, ngỡ là dòng đời xô đẩy, nhưng lần đi thực tập đã hướng Ngân từ say nắng đến gắn bó chân thành với công việc này. Để có thể đứng trên bục giảng, cô gái sinh năm 1991 đã phải không ngừng trau dồi kiến thức và thường xuyên gặp các giáo viên khác trao đổi kinh nghiệm, phương pháp truyền đạt sao cho hiệu quả. Song Ngân cho biết, nắm bắt tâm lý học sinh vẫn là thử thách lớn nhất đối với cô. Vừa xinh xắn, thân thiện và mến trẻ, Thúy Ngân không chỉ khiến học trò yêu mến mà đến cư dân mạng cũng ngẩn ngơ. Nhân dịp khai giảng năm học 2019, với một status đăng trên Facebook, cô giáo trẻ Bùi Thúy Ngân đã nhận được hơn 1.400 lượt thích và nhiều bình luận dí dỏm, thậm chí các bạn còn ngỏ ý: "Em quay lại học cấp 1 được không cô?" 6. Lưu Thị Phương Thảo. Tiếp theo ở vị trí thứ 6 thuộc về Lưu Thị Phương Thảo, hiện đang là giáo viên tiểu học tại một trường tiểu học ở quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội. Ngắm nhìn nhan sắc của cô giáo trẻ Phương Thảo, có bạn nam nào muốn xin một vé quay về tuổi thơ để học với cô hay không? Là con nhà nòi với truyền thống gia đình làm nghề giáo, nên từ nhỏ Phương Thảo đã mong ước lớn lên sẽ làm cô giáo giống như mẹ. Giờ thì cô nàng đã thực hiện được ước mơ và còn nổi tiếng hơn cả mẹ nhờ vào ngoại hình xinh hết phần thiên hạ của mình. Cô giáo Thảo được mọi người đánh giá là gương mặt xinh đẹp, vóc dáng siêu chuẩn, không kém các hot girl mạng xã hội. Bật mí nhé, vóc dáng ấy có được là nhờ cô nàng chăm tập gym đấy. Nhan sắc của cô giáo Lưu Thị Phương Thảo trong tà áo dài trên bục giảng khiến nhiều người không khỏi hoài niệm về thời học sinh. Quan điểm sống của Phương Thảo chính là hãy sống hết mình, những gì đã qua mình cho qua, hướng tới những thứ tốt đẹp, sống trọn vẹn hiện tại và sống cho những dự định của tương lai. Phương Thảo cũng tâm sự rằng nghề giáo đòi hỏi bản thân mỗi nhà giáo phải thật sự có đam mê, sự kiên cường, lòng nhiệt huyết với nghề và phải đặt chữ tâm lên hàng đầu. Năng nổ trong công việc, Lưu Thị Phương Thảo được các em học sinh yêu quý. Cô giáo hot girl và cô giáo xinh nhất trường là biệt danh mà học trò đặt cho cô giáo Thảo. Các bạn có thấy đúng không nào? 5. Võ Nhật Linh. Ở vị trí thứ 5 trong 7 cô giáo xinh đẹp nhất Việt Nam chính là Võ Nhật Linh, bà xã của chàng cầu thủ gốc Nghệ An Văn Đức. Nhật Linh từng nổi tiếng trên mạng xã hội với hình ảnh cô giáo mầm non xinh đẹp, khiến dân tình phải tốn công tốn sức truy lùng tung tích. Cụ thể thì vào tháng 6 năm 2019, những hình ảnh trong đợt thực tập của Võ Nhật Linh tại trường mầm non ở huyện Diễn Châu, Nghệ An được chia sẻ lên diễn đàn và nhanh chóng thu hút được sự chú ý của dân mạng. Cô nàng sinh năm 1997 được yêu mến bởi gương mặt xinh xắn, làn da trắng và nụ cười tươi không còn tưới. Ngay lập tức, số người theo dõi trên trang cá nhân của Nhật Linh tăng lên chóng mặt. Bà xã của cầu thủ sinh năm 1996 từng chia sẻ cô yêu quý sự đáng yêu, tinh nghịch của trẻ nhỏ và được gia đình hết lòng ủng hộ khi lựa chọn ngành này. Cô mong muốn mình có thể phấn đấu trở thành hình tượng cô giáo như mẹ hiền. Điều đặc biệt hơn khi nhắc đến cô nàng giáo viên xinh đẹp Võ Nhật Linh chính là chuyện tình với trò cưng của huấn luyện viên Park Hang-seo Phan Văn Đức. Mối tình của Văn Đức và Nhật Linh được vén màn hồi giữa tháng 9 năm 2019. Cả hai đến với nhau sau khi Văn Đức chấm dứt chuyện tình cảm với top 10 Hoa hậu Ngọc Nữ. Và cuối cùng thì cầu thủ đội tuyển Việt Nam sau 5 tháng trong cây si đã cho ra quả ngọt là một đám cưới thật ngọt ngào và hạnh phúc. Điều thú vị hơn nữa là dù đã có chồng con, nhưng nhờ vóc dáng chuẩn không cần chỉnh, cô giáo mầm non kiêm bà xã của cầu thủ Phan Văn Đức vẫn nhận vô vàn những lời tán từ trai lạ. Và bạn sẽ phải bật cười khi đọc đoạn tin nhắn giữa chàng trai lạ và Nhật Linh. 4. Nguyễn Ly Ly. Cô giáo 8X Nguyễn Ly Ly sẽ ở vị trí thứ 4 trong danh sách hôm nay. Dù sinh năm 1988 nhưng gương mặt trẻ hơn tuổi thật, các đường nét đáng yêu như búp bê, đặc biệt là đôi mắt.
Cô giáo dạy tiểu học Nguyễn Lily sở hữu vẻ đẹp vặn người mê và là thần tượng của rất nhiều bạn trẻ. Tất nhiên là không thiếu fan muốn cưa sừng làm nghé về ngồi học lớp cô Ly. Điều này cũng dễ hiểu bởi ai lại không yêu cái đẹp kia chứ. Thế nhưng để có thể học với cô giáo hot girl, chắc bạn phải đầu thai lại thêm lần nữa mới được. Trở lại với tiểu sử của cô giáo Baby này, thì sau khi tốt nghiệp tại Đại học Sư phạm Hà Nội, Nguyễn Lily về công tác tại trường tiểu học Ngô Gia Tự, Long Biên, Hà Nội. Lily là sinh viên khóa năm 7, khoa sư phạm âm nhạc. Có bạn nào học chung với cô giáo hot girl này thì comment bên dưới để mọi người biết nhé. Không chỉ xinh đẹp, Lily còn rất đa tài. Cô thường xuyên đứng ra dàn dựng các chương trình cho học sinh tham gia các hội diễn, đoạt giải xuất sắc liên hoan tiếng hát tiếng Anh khối tiểu học toàn thành phố Hà Nội năm 2012. Cô giáo hot girl còn tham gia nhiều cuộc thi sắc đẹp từ thời sinh viên và góp mặt diễn xuất trong một bộ phim khá nổi tiếng có tên Long Thành Cầm Dạ Ca của đạo diễn Đào Bá Sơn. Bất ngờ hơn nữa, cô nàng còn từng khiến không ít các đấng mày râu muốn trở thành phạm nhân sau khi hàng loạt hình ảnh xinh hết nấc trong trang phục công an được đăng tải. 3. Trân Trần. Nói đến những cô giáo xinh đẹp nhất Việt Nam, không thể bỏ qua cái tên Trân Trần. Cô nàng giữ vị trí thứ 3 trong danh sách hôm nay. Thay vì gọi Trân Trần, cộng đồng mạng đã dành cho cô giáo sinh năm 1996 những cái tên như hot girl vòng eo 58, Thiên Thần, cô giáo nóng bỏng nhất Việt Nam hay cô giáo quốc dân. Trân Trần đang sở hữu lượng fan hâm mộ không kém cạnh những người nổi tiếng, trong đó bao gồm dàn học trò quá lứa. Chủ yếu là các bạn nam đăng ký phổ cập lại vì cô giáo quá xinh đẹp. Trân Trần sở hữu chiều cao 1m66 với thân hình chữ S lý tưởng, cùng số đo 3 vòng 83, 58, 92 đáng mơ ước. Chính bởi gương mặt xinh đẹp cùng đường cong hút mắt, những bức hình của cô giáo hot girl khi được đăng tải đã khiến cư dân mạng không khỏi đau tim. Không biết Trân Trần có nghĩ đến cảm nhận của các phụ huynh và các cô cậu học trò của mình không khi những bộ ảnh thiếu vải của cô nàng được đăng tải trên mạng xã hội. Dù bị lời ra tiếng vào khi chụp ảnh phong cách sexy, Trân Trần cho biết vì sở thích và tính cách như vậy nên cứ làm theo những gì mình muốn. Hơn nữa, cô cảm thấy khá tự tin vào sắc vóc bản thân và muốn lưu giữ lại những bức ảnh đẹp tuổi thanh xuân. Hiện tại thì ngoài công việc gõ đầu trẻ, Trân Trần còn làm mẫu ảnh hay quảng cáo sản phẩm may mặc. Cô giáo nóng bỏng nhất Việt Nam còn chuyển sang làm YouTube và được đông đảo khán giả đón nhận, ủng hộ. Hiện tại, trang cá nhân của Nam Trân đã đạt hơn 400.000 lượt theo dõi. 2. Trần Hồng Nhung. Hoa hậu chuyện giới Hương Giang xinh đẹp, tài năng thì chắc các bạn ai cũng biết rồi. Nhưng ít ai biết, cô nàng còn có một cô em họ, cũng giỏi giang và rạng rỡ không kém. Em họ Hương Giang tên là Trần Hồng Nhung, sinh năm 1990 và đang sống tại Hà Nội. Cô giáo quốc dân, Trần Hồng Nhung có lẽ là cô giáo xinh đẹp đúng nghĩa cả về ngoại hình và tâm hồn. Cô nàng sở hữu ngoại hình xinh xắn với vẻ đẹp dịu dàng của phụ nữ Bắc, cuốn hút cùng chiều cao ấn tượng 1m7, giành được học bổng cao nhất tại Đại học Arbus của Mỹ. Tốt nghiệp với bằng Honor, nằm trong top 30 sinh viên ưu tú. IELTS 8.5. Hồng Nhung có nhiều thành tích đáng nhắc tới. Hơn việc là em người nổi tiếng, Hồng Nhung trở thành giảng viên ngành marketing trường Đại học Kinh tế Quốc dân khi mới 22 tuổi. Điều này khiến nhiều người hoài nghi Hồng Nhung là con ông cháu cha mới thuận lợi thi đỗ giảng viên trường có tiếng với điểm số cao nhất. Đáp lại câu hỏi cha mẹ là ai, Nhung khiến mọi người đứng hình toàn tập khi có cha là lái xe, mẹ là thợ may, một lý lịch bình thường hơn cả những điều bình thường. Để rồi nhiều người còn sáng mắt hơn khi một cựu sinh viên của trường tiết lộ Trần Hồng Nhung từng bí mật gửi số tiền lớn để giúp đỡ sinh viên bị bệnh nặng. Nghĩa cử ấy mấy ai làm được. Nhưng dòng tâm sự của học trò cũ nói về Trần Hồng Nhung đầy cảm phục. Hóa ra trên thế giới này còn có người tốt, giỏi, xinh đẹp, chung thủy lại khéo léo như vậy. 1. Pietro Boselli. Nếu bạn đang thắc mắc tại sao cái tên Pietro Boselli lại nằm trong danh sách này, thì bạn nên dẹp ngay cái suy nghĩ đây là một cô nàng chuyển đổi giới tính. Người ta là 100% đàn ông đích thực đấy. Chẳng qua thế giới hôm nay muốn cân bằng nhãn quan của các bạn nữ khi đã xem chán các cô giáo mà thôi. Và thật sự, Pietro Boselli là thầy giáo dạy toán quyến rũ nhất trên thế giới mà các bạn nên biết. Vì nếu như đã chán ngấy với các con số, chúng ta có thể ngắm thầy cho đỡ buồn ngủ. Pietro Boselli sinh năm 1988, anh chàng đến từ nước Ý và là thầy giáo dạy toán cao cấp tại Đại học London. Nhất định các bạn nữ sẽ phải xịt máu mũi khi nhìn body này của thầy. Còn các bạn nam của chúng ta cũng đừng ghen tị nhé. Không chỉ dừng ở vẻ ngoài điển trai, Pietro còn được nhiều sinh viên ngưỡng mộ bởi thành tích học xuất sắc. Anh chàng từng nhận học bổng sinh viên xuất sắc hồi năm nhất đại học. Sau khi tốt nghiệp, anh theo học lớp chất lượng cao và nhận bằng tiến sĩ ngành kỹ thuật khi mới 25 tuổi tại Đại học London của Anh. Năm 2010, Pietro học thêm khóa học tiến sĩ về triết học và hoàn thành nghiên cứu sinh vào năm 2016. Ngoài dạy học, Pietro Boselli còn đam mê trở thành người mẫu chuyên nghiệp và từng sải bước trên các sàn diễn thời trang quốc tế cùng với các thương hiệu nổi tiếng thế giới. Video đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Thế giới hôm nay xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video mới nhất.